Hai mươi em xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ làm một video để giúp các bạn thay chổi than của máy khoan Matech MT80B tại nhà. Và những cái công cụ mà chúng ta cần khi sử dụng thay chổi than đó là một cặp chổi than chính hãng của máy Matech MT80B thuộc tập đoàn Makita. Và chúng ta sẽ cần thêm là một cái cây đúc vít nè, đầu 4 cạnh và đôi dẹp. Nhưng hôm nay mình sẽ sử dụng thêm một cái đó là cái khoan một vít dung minh của Hitachi DS10DL thì bắt rất là nhanh, mở và tháo rất là lẹ. Để giảm lại cái thời lượng các bạn xem video, để mình sẽ mở tay ra. Mình sẽ mở cái này ra lên cho bạn xem. Đây là phần ruột của cái máy chúng ta MT80B, và cái nơi mà chứa chất than của chúng ta đó là hai cái phần đèn này nè. Thì chúng ta sẽ sử dụng một cái tuyến thích dẹp chúng ta nảy này lên và sử dụng một cái đầu nhọn để chúng ta chọc được cái phần đầu dao này. Đây là mình đã lấy được cái chổi than của máy Matech MT80 ra rồi. Thì nó có mã trên đây là số 85, thì các bạn lưu ý là chúng ta ra ngoài đại lý của Makita, ta nói là mua một cái bộ chổi than sử dụng cho máy MT80B có mã chổi than 85 để chúng ta có thể sử dụng đúng cho cái máy chúng ta. Và bây giờ việc lắp đặt là rất đơn giản thôi. Mình thì không có cái cặp chổi than mới nên mình sử dụng cái cặp chổi than cũ, nhưng mà nếu các bạn muốn lắp vào lại thì chúng ta phải bẻ hai cái khía cạnh bên này nè, để ta có thể gắn vào nó ăn ngào của nó, để nó giữ chặt lại cái chổi than của chúng ta. Sẽ vào nó vào rồi, và mình sẽ gắn đúng như lúc mà mình mở ra như thế nào thì mình gắn lại như vậy. Xong, và bây giờ mình sẽ gắn vào cái ốc này vào. Rất đơn giản đúng không các bạn, mình có thể làm tại nhà được mà. Rồi mình sử dụng cái bắt vít, mình khoan bắt nó lại. Xong, thì mình đã vừa hoàn thành cái việc thay chổi than của máy khoan Matech MT80B. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn thích, bạn hãy subscribe, like kênh của mình để cập nhật liên tục những video này. Cảm ơn các bạn, xin chào các bạn.